Con yêu dấu của ta. Ta nhìn thấy những bức tường vô hình đang bao quanh con, ngăn cản con bước vào tự do trọn vẹn. Nhưng hôm nay ta đến để phá vỡ tất cả. Con không cần phải trèo qua những bức tường đó một mình, không cần dùng sức riêng để vượt qua. Ta là đấng quyền năng đang đứng cạnh con trong cuộc chiến thuộc linh. Bức tường đó không phải là định mệnh của con. Nó không được dựng lên bởi ta. Nó là kết quả của nỗi sợ, nghi ngờ, tổn thương, nhưng ta sẽ không để nó tồn tại mãi. Nếu con đang cảm thấy bị kẹt giữa quá khứ và tương lai, giữa thất bại và ước mơ, giữa nỗi đau và sự hy vọng, thì hãy nghe ta thì thầm hôm nay. Ta đến không để trách móc con, nhưng để bẻ gãy xiềng xích. Không để buộc tội con, mà để bày tỏ lòng thương xót. Không để xét đoán, mà để chữa lành thật sâu. Con đã mỏi mệt khi cố gắng một mình. Đã có lúc con tự hỏi, ta có sai lầm điều gì? Nhưng ta phán, không, con không sai, con chỉ cần ta. Con không vô hình trước mắt ta. Ta thấy con, ta biết rõ con đang mang gì trong lòng. Ta không xa cách, ta đang rất gần, gần hơn con từng tưởng. Nếu con cảm thấy bức tường vô hình đang bóp nghẹt sự sống con, hãy để ta là luồng gió thổi qua, đánh bật lớp bụi quá khứ và mở ra một khởi đầu mới. Con đừng tin vào tiếng nói rằng con sẽ không bao giờ thay đổi. Đó không phải là sự thật. Sự thật là ta có quyền năng làm mới mọi điều trong con. Trước khi con được sinh ra, ta đã thấy ngày hôm nay. Ta đã biết con sẽ đứng tại nơi này, không hoàn hảo, nhưng rất thật, để lắng nghe lời ta phục hồi. Ta yêu sự thật nơi con. Ta không tìm kiếm những điều hoàn mỹ giả tạo. Ta tìm kiếm tấm lòng chân thành. Và con, với tất cả những dạn vỡ, vẫn là nơi ta muốn đến. Con đã nghe đủ lời phán xét. Hãy để hôm nay chỉ còn là lời an ủi. Hãy để tiếng thì thầm của ta như làn gió nhẹ chạm vào nơi sâu kín trong lòng con. Nếu điều gì đó trong con đang được đánh thức, nếu trái tim con khẽ run lên vì một niềm hy vọng mới, thì đừng ngần ngại, đó chính là ta đang gõ cửa con. Con không đến đây tình cờ. Ta đã sắp đặt khoảnh khắc này. Nếu con thấy lòng mình lặng đi, hãy biết rằng đó là lúc ta đang bắt đầu phá vỡ bức tường đầu tiên. Ta không đến để thay đổi con trong một khoảnh khắc. Ta đến để đồng hành từng bước, để xây dựng lại từ nền móng, để phá sập mọi giới hạn từng giữ con lại phía sau. Con đừng để những vết thương cũ định nghĩa tương lai. Ta không gọi con bằng nỗi đau, ta gọi con bằng tên thật, tên được viết trong tình yêu đời đời. Con là người ta yêu quý, không vì điều gì con làm, không vì điều gì con có, chỉ vì một điều duy nhất, con là con của ta, và điều đó không bao giờ thay đổi. Và nếu con muốn tiếp tục được nghe những lời chữa lành như thế này, hãy nhẹ nhàng nhấn đăng ký kênh Lời Chúa Mỗi Ngày Chữa Lành, để lòng con được nuôi dưỡng mỗi ngày. Hãy chia sẻ video này nếu con biết ai đó cũng đang bị giam trong những bức tường vô hình. Lời thì thầm của ta có thể là điều họ đang khao khát trong đêm tối. Con yêu dấu. Bức tường có thể dày, nhưng ta mạnh hơn. Nó có thể lâu năm, nhưng ta là đấng đời đời. Nó có thể lạnh lẽo, nhưng tình yêu ta thiêu cháy mọi sự đóng băng. Con không thể tự phá bỏ mọi điều, nhưng ta không đòi hỏi điều đó. Ta chỉ cần một tấm lòng sẵn sàng mở ra, để ta bước vào và bắt đầu công việc của ta. Hôm nay, ta không hỏi con có đủ đức tin không. Ta chỉ hỏi, con có mệt chưa? Nếu con mệt, hãy ngồi xuống. Ta sẽ bắt đầu phá vỡ khi con nghỉ ngơi trong ta. Con không cần đẩy mạnh cánh cửa đã khóa lâu. Hãy để ta là đấng mở. Hãy tin vào lời ta hơn hoàn cảnh. Vì ta không bao giờ nói điều gì mà ta không làm được. Con từng bị phản bội, từng bị từ chối, từng bị bỏ lại. Nhưng ta không giống người đời. Ta không bao giờ bỏ đi, dù con có rối loạn, lầm lỗi hay mỏi mòn. Sự trung tín của ta không phụ thuộc vào con. Nó xuất phát từ bản chất ta. Và bản chất ta là yêu, chữa lành, phục hồi, xây dựng, bẻ gãy mọi sự cản trở. Khi con không còn sức để cầu nguyện, ta vẫn nghe được tiếng thở dài. Khi con không biết phải nói gì, ta vẫn hiểu sự im lặng. Khi con gục ngã, ta vẫn đứng cạnh. Con đừng nghĩ ta đang trừng phạt con. Những điều xảy ra không phải là sự kết tội. Nhiều khi ta đang cho phép chúng xảy ra để đưa con đến gần ta hơn. Ta không muốn con chỉ sống sót. Ta muốn con sống trọn vẹn,
sống trong ánh sáng, sống trong sự thật, sống trong sự tự do mà ta đã mua bằng giá rất đắt. Con sẽ không còn là nạn nhân của hoàn cảnh. Ta biến con thành người chiến thắng trong đức tin, không bởi sức con, nhưng bởi quyền năng của ta đang hành động trong con. Mỗi bước con đi hôm nay, nếu đặt trên lời ta, sẽ phá vỡ một bức tường, dù nhỏ, dù âm thầm, nhưng sẽ dẫn đến sự tự do rực rỡ ngày mai. Con yêu dấu của ta. Hôm nay, ta muốn con biết rằng không một bức tường nào dựng lên trong linh hồn con mà ta không thể phá vỡ bằng tình yêu và sự thật của ta. Đôi khi bức tường ấy không làm bằng gạch đá, mà bằng sợ hãi, mặc cảm, tội lỗi, những ký ức chưa chữa lành, những điều lặng lẽ nhưng mạnh mẽ trong bóng tối. Ta thấy con cố cười, cố mạnh mẽ, cố tiếp tục sống như không có gì, nhưng bên trong con đang dần cạn kiệt vì không ai thấy nỗi đau âm thầm đó. Con ơi, con không cần giấu ta điều gì. Ta đã biết tất cả trước khi con mở lời. Ta không bị xúc phạm bởi yếu đuối của con. Ta chạm vào đó để chữa lành. Ta là Chúa của sự gần gũi, không xa cách, không lạnh lùng, không lặng im. Ta là đấng luôn dạo bước tìm kiếm con, dù con ẩn mình giữa bức tường dày nhất. Con đã từng nghe rằng phải hoàn hảo mới được đến gần ta. Nhưng hôm nay ta phán, chính sự tan vỡ của con mới khiến ta muốn đến gần hơn bao giờ hết. Con không cần gồng mình để giữ lấy đức tin. Đôi khi chỉ cần thở trong sự hiện diện của ta đã là đủ để ta bắt đầu hành động trên linh hồn con. Những điều con cố che giấu vì sợ người đời phán xét, hãy trao vào tay ta. Ta không phán xét, ta chữa lành, ta không xua đuổi, ta ôm lấy con thật dịu dàng. Ta thấy vết thương con chưa dám nhìn thẳng, ta thấy những ký ức con cố quên đi, nhưng ta không đến để khơi lại nỗi đau, ta đến để đóng lại cánh cửa cũ. Hãy cho ta quyền bước vào nơi con không mời ai, nơi con giữ kỹ nhất, nơi con yếu đuối nhất. Chính nơi đó ta sẽ dựng lại điều con tưởng đã vĩnh viễn mất rồi. Nếu bức tường trong con là sự thất vọng vì những lời cầu nguyện chưa được nhậm, thì hôm nay ta muốn con biết không lời nào con thốt ra là vô ích trước ta. Có những điều ta trì hoãn không phải vì ta không yêu con, mà vì ta đang chuẩn bị con để có thể nhận được trọn vẹn điều ta muốn ban, đúng thời điểm, đúng cách. Con sẽ thấy sự trì hoãn không phải là từ chối. Nó là lời thì thầm của ta. Con hãy kiên nhẫn, vì điều tốt nhất đang được định hình bằng chính tình yêu đời đời của ta. Nếu bức tường trong con là sự so sánh, hãy nhớ rằng ta không tạo nên hai linh hồn giống nhau. Con không bị trễ. Con chỉ đang được ta rèn trong cách đặc biệt nhất. Con không cần phải giống ai để được chấp nhận. Ta yêu con vì chính con là con. Không cần thêm, không cần bớt. Sự hiện diện của con đã đủ để ta gọi là quý giá. Nếu bức tường trong con là mặc cảm vì quá khứ, vì những sai lầm, thì hãy nhớ huyết Giêsu không chỉ tha thứ mà còn tẩy sạch hoàn toàn. Không còn gì bị nhớ lại nữa. Ta không giữ hồ sơ quá khứ. Ta đã ném tội lỗi con vào nơi sâu thẳm của đại dương. Khi ta tha thứ là tha thật, không nhắc lại, không hờn trách, không đe dọa. Con không phải là tội lỗi của mình. Con là người ta yêu, được cứu, được chuộc, được chọn. Không vì công trạng mà vì ân điển. Không vì xứng đáng mà vì ta là yêu thương. Nếu bức tường trong con là nỗi sợ, sợ thất bại, sợ mất mát, sợ không được yêu, thì hãy biết rằng ta là đấng trọn vẹn tình yêu. Tình yêu ta đuổi tan mọi nỗi sợ. Không có sợ hãi nào đứng vững trước tình yêu trọn vẹn. Tình yêu không phán xét. Tình yêu không rút lại. Tình yêu không điều kiện. Tình yêu đó đang chảy về phía con. Con đừng gắng gượng mạnh mẽ nữa. Cứ khóc nếu cần. Ta không chê nước mắt. Nơi nước mắt rơi xuống chính là nơi tình yêu ta trổ hoa và mọc mầm hy vọng. Con không phải gánh mọi gánh nặng một mình. Con không được dựng nên để sống cô đơn. Ta tạo con để được yêu, được chữa lành, được bao phủ bởi sự hiện diện của ta. Ta không cần con chứng minh điều gì. Ta chỉ muốn con tin ta không thay đổi. Lời ta vẫn đứng vững. Tình yêu ta vẫn tuôn tràn, dù con đang cảm nhận hay không. Nếu con đang ở trong một mùa khô hạn, hãy nhớ mùa xuân sẽ đến. Không vì con cố gắng hơn, mà vì ta là đấng trung tín, không bao giờ trễ, không bao giờ thất hứa. Ta đang âm thầm phá vỡ những rào cản con chưa thấy. Ta đang mở đường giữa nơi không có lối.
Ta đang làm điều mới ngay giữa đêm tối của lòng con. Dù con chỉ còn một tia hy vọng mỏng manh, cũng hãy giữ lấy, vì ta có thể làm sống lại điều con tưởng đã chết. Với ta, không điều gì là quá trễ, quá khó, quá đau. Con yêu dấu. Khi con nghĩ ta im lặng, không phải vì ta bỏ rơi. Đôi khi sự yên lặng là cách ta mời gọi con vào chốn sâu thẳm, nơi con được thật với chính mình. Ta không cần con nói thật nhiều, chỉ cần con ở yên bên ta. Chính trong yên lặng, ta phá vỡ những tường thành tinh thần con chưa kịp gọi tên. Có những bức tường được dựng lên không phải trong một ngày. Nó được xây bằng 5 tháng tổn thương, thất vọng, những câu nói làm đau, những cái ôm thiếu vắng. Ta biết từng viên gạch trong đó. Ta không đến để phá vỡ bằng vũ lực. Ta dùng tình yêu, từng lời thì thầm nhẹ như gió nhưng đủ sức làm rung chuyển cả đời người. Con có nhớ lần đầu con cầu nguyện bằng nước mắt? Ta đã ghi lại tất cả. Không một giọt nào rơi xuống đất vô ích. Nó tưới lên hy vọng đang đâm chồi từ chính nơi đau. Ta không ngừng làm việc dù con không thấy. Trong tĩnh lặng, ta đang dọn dẹp vùng đất lòng con, đang nhổ đi rễ đắng, đang rào lại ranh giới, đang xây lại nền móng bình an. Đừng sợ khi mọi thứ đang rung chuyển. Đôi khi, sự rung chuyển là dấu hiệu ta đang phá vỡ tầng đá cứng nhất trong lòng con, nơi con từng thề sẽ không ai bước vào. Con từng tự nói, không ai hiểu con. Nhưng ta hiểu. Ta hiểu khi con nói cười, mà lòng thì trống rỗng. Ta hiểu tiếng thở dài giữa đêm. Ta hiểu khoảng lặng trong linh hồn. Ta hiểu vì ta đã sống làm người. Giêsu, con ta, từng cô đơn, từng khóc, từng bị từ chối, từng bị thương tích, để hôm nay Ngài đứng cạnh con mà nói, ta hiểu. Và chính Giêsu là đấng đang phá vỡ mọi bức tường của thế gian, kể cả trong con. Không bằng đao kiếm, không bằng trừng phạt, nhưng bằng thập tự và tình yêu đến cùng. Không có bức tường nào vững hơn tình yêu ấy. Không có sự ngăn cách nào bền lâu khi thập tự đã đổ máu để nối con lại với Cha. Sự ngăn trở đã bị xé đôi trong Ngài. Nếu con đang cố hiểu mọi sự, hãy cho phép mình không cần hiểu hết. Vì có những điều ta làm vượt quá hiểu biết, nhưng không bao giờ vượt quá tình yêu ta dành cho con. Có thể con chưa cảm thấy gì, nhưng ta mời con bước bằng đức tin, không phải cảm xúc. Vì cảm xúc thay đổi, nhưng sự thật về ta thì không bao giờ thay đổi. Sự thật là ta đang chữa lành con. Dù con chưa thấy kết quả tức thì, nhưng từng hơi thở trong sự hiện diện của ta đang chữa lành vùng đất héo úa trong lòng con. Ta đang đặt lại tên cho những điều con tưởng là kết thúc. Điều con nghĩ là chấm hết, ta gọi là khởi đầu. Điều con gọi là đổ vỡ, ta gọi là tái thiết. Ta không dùng phép lạ một lần để chữa lành con. Ta dùng hành trình. Mỗi bước đi là một viên thuốc linh hồn. Mỗi ngày sống trong ta là một liều chữa lành vĩnh cửu. Đừng nóng vội, đừng đòi hoàn hảo ngay. Hãy cứ thở, bước cùng ta và cho phép ta tháo bỏ từng lớp. Mỗi ngày một chút, nhẹ nhàng, vững chắc, không đau như con tưởng. Sự thay đổi không đến từ sợ hãi, nó đến từ tình yêu. Khi con được yêu thật sự, con sẽ không còn muốn sống trong cũ kỹ. Con sẽ khao khát bước ra dù chưa thấy rõ đường. Ta không trách khi con nghi ngờ, nhưng ta muốn con biết đức tin không phải là không có nghi ngờ, mà là tin tiếp dù trong lòng còn những câu hỏi chưa được trả lời. Con có thể hỏi ta mọi điều. Ta không sợ câu hỏi của con. Ta là đấng vĩ đại, nhưng cũng là người cha kiên nhẫn, không xua đuổi, không gạt bỏ, không giận khi con thắc mắc. Ta sẽ ngồi đó nghe con nói, không chen ngang, không thúc ép. Ta chỉ đưa tay ra, mời con ngồi lại và để cho tình yêu ta phá vỡ những lớp phòng vệ con đã quen. Con không cần giả vờ mạnh mẽ. Con có quyền mệt mỏi, có quyền không biết phải cầu nguyện ra sao, có quyền yếu đuối, miễn là con vẫn quay về bên ta. Ta không tìm người tài giỏi, ta tìm người biết quay về. Dù con đi bao xa, dù bao lâu, chỉ một bước quay lại là thấy ta đứng chờ từ rất lâu rồi. Con yêu dấu. Ta biết có những ngày con cảm thấy như thế giới đang quay lưng lại với con, nhưng ta thì không. Ta vẫn ở đây, lặng lẽ yêu con từng phút giây. Dù con không thể nhìn thấy ta, dù con không nghe thấy gì, thì cũng đừng nghĩ ta im lặng. Sự hiện diện của ta sâu hơn tiếng động, sáng hơn cả ánh sáng.
Ta đang hành động âm thầm. Những bức tường tưởng vững chắc đang bắt đầu rạn nứt từ bên trong. Không phải do sức người, mà bởi chính tình yêu ta không ngơi nghỉ. Con không cần chiến đấu một mình. Ta không tạo ra con để sống như một chiến binh cô độc. Ta là đấng chiến đấu thay con, ngay cả khi con đang mệt mỏi và muốn bỏ cuộc. Hãy cho phép mình nghỉ ngơi trong ta. Hãy buông mọi nỗ lực gồng gánh. Khi con yếu, ta sẽ mạnh. Khi con lặng im, ta sẽ cất lời và hành động thay con. Có những bức tường không đến từ người khác, mà từ chính con, từ sự tự trách, tự phán xét, từ những tiếng nói phủ nhận giá trị mà con đã vô thức tin vào suốt nhiều năm. Con đã tin rằng mình không đủ tốt, không đủ mạnh, không đủ thánh khiết. Nhưng hôm nay, ta phán, con là đủ, vì ta là đủ. Ta trong con chính là sự đầy trọn. Không ai có thể định nghĩa con ngoài ta. Không hoàn cảnh nào có quyền đóng khung con ngoài tình yêu ta. Không một thất bại nào đủ lớn để tước đi danh phận con trong ta. Nếu con đã từng bị tổn thương bởi lời nói, ánh mắt, sự hắt hủi, thì hãy biết rằng ta không giống họ. Ta không thay đổi. Ta không lạnh lùng. Ta không làm con tổn thương. Ta là nơi trú ẩn an toàn, là thành trì vững chắc, là vòng tay không hề khép lại, không hề mỏi mệt. Ta mở rộng lòng cho con, dù con có quay đi bao nhiêu lần. Con có thể nói mọi điều với ta. Những điều con sợ người khác biết, những điều con xấu hổ, những điều con chưa từng dám đối diện. Ta đã biết hết và ta vẫn chọn ở lại. Ta không kinh ngạc vì tổn thương con mang. Ta đã thấy nó hình thành. Ta đã thấy nước mắt đêm con giấu kín. Và ta đã bắt đầu chuẩn bị sự chữa lành từ rất lâu rồi. Không ai có thể chữa lành như ta. Vì ta không chỉ chạm vào bề mặt, mà ta đi vào tận gốc. Ta nhổ lên rễ đắng. Ta đổ đầy bằng dầu vui mừng và bình an. Nếu con để ta bước vào, ta sẽ bắt đầu viết lại câu chuyện của con, không từ trường đau khổ, mà từ nơi con được gọi bằng tên mới, danh mới, định mệnh mới. Ta là đấng viết lại mọi đoạn kết. Không có trang nào bị bỏ đi, nhưng sẽ được đổi nghĩa. Điều từng khiến con khóc sẽ trở thành lời chứng. Điều từng làm đau sẽ hóa nên mạnh mẽ. Hãy nhớ điều này, không có gì con trải qua là vô nghĩa. Ta có thể dùng cả đổ vỡ để dựng xây, dùng cả cho tàn để làm nên vinh quang rực rỡ không ai cướp nổi. Con không phải là sản phẩm cuối cùng của hoàn cảnh. Con là công trình chưa hoàn tất của ân điển. Và ta sẽ không ngừng tay cho đến khi con tỏa sáng như vàng tinh luyện. Đừng so sánh tiến trình của con với người khác. Ta đang làm việc trong con theo cách rất riêng. Có thể lặng lẽ, có thể chậm rãi, nhưng luôn sâu sắc và vĩnh cửu. Đôi khi ta trì hoãn không phải vì ta không yêu, mà vì ta muốn rút rễ sâu hơn. Vì ta muốn vết thương không chỉ lành mà còn không để lại sẹo. Con yêu, đức tin không phải là không run sợ. Đức tin là tiếp tục bước dù lòng còn ngập ngừng. Là tin ta đang đi trước, đang mở đường, đang bảo vệ từng bước chân mỏi mệt. Ta không cần con mạnh mẽ trước mặt ta. Hãy yếu đuối, hãy mệt mỏi, hãy vỡ vụn, vì ta chính là nơi an toàn để con ngã xuống mà không bị tổn thương thêm lần nào nữa. Bên ta, nước mắt không là điều cấm kỵ. Nó là thứ ta quý trọng. Vì mỗi giọt nước mắt con đổ ra trong sự hiện diện của ta đều được ta cất giữ như báu vật linh thiêng. Hãy để ta lau nước mắt con, không bằng lời nói hời hợt, nhưng bằng chính sự hiện diện chữa lành. Một cái ôm thánh khiết, một sự yên bình không ai có thể ban ngoài ta. Con yêu dấu. Khi con cảm thấy mình không còn sức để bước tiếp, chính là lúc ta muốn bồng con lên. Không phải vì con yếu đuối, mà vì con thuộc về ta. Không một bước chân nào con đi trong nước mắt mà ta không đồng hành. Không một lời thở than nào con cất lên mà ta không lắng nghe bằng trái tim đầy thương xót. Con nghĩ ta ở xa, nhưng thật ra ta luôn ở rất gần. Gần hơn cả làn hơi thở con. Gần đến mức nếu con dừng lại, con sẽ cảm nhận được ta. Đừng sợ bóng tối, vì ngay cả bóng tối cũng không che giấu được con khỏi ánh mắt ta. Ta là ánh sáng không bao giờ tắt, soi rọi ngay cả những góc khuất nhất trong linh hồn. Ta biết có những bức tường được dựng nên bởi chính sự thất vọng vào ta. Con đã từng cầu xin, đã từng chờ đợi, nhưng điều mong mỏi không đến, và con thấy trái tim mình nguội lạnh. Con đã hỏi, Chúa ơi, Ngài có thật không? Ngài ở đâu khi con cần nhất? Và ta không trách con vì điều đó, vì ta yêu sự thật lòng, ngay cả khi nó đầy đau đớn.
Ta không là một Thiên Chúa xa cách. Ta là đấng chịu đau vì con. Mỗi lần con chịu tổn thương, ta cũng chịu tổn thương. Mỗi lần con tuyệt vọng, ta vẫn kiên trì yêu con. Nếu con không hiểu ta ngay lúc này, hãy cứ tiếp tục ở bên ta, vì hiểu biết đến sau khi con được chữa lành. Còn trước đó, điều con cần là để ta ôm lấy con. Hãy để ta ôm những phần con không muốn ai chạm vào. Những ký ức xưa, những nỗi nhục giấu kín, những vết sẹo tinh thần tưởng đã lành nhưng vẫn đau khi nhớ lại. Ta sẽ không rời đi khi con thành thật. Ta sẽ không quay mặt khi con thú nhận sự yếu đuối. Ta là đấng ở lại khi tất cả người khác đã rời xa. Ta không chờ con thay đổi rồi mới yêu. Chính tình yêu ta sẽ thay đổi con. Không ép buộc, không lên án, không gây áp lực, chỉ tình yêu dịu dàng nhưng quyền năng vô tận. Có những điều con không thể tự bỏ được vì chúng quá sâu, nhưng ta có thể giúp con buông. Ta không lấy khỏi con một cách đau đớn, nhưng bằng sự chữa lành trong lòng. Khi ta bắt đầu phá vỡ bức tường, sẽ có cảm giác bất an, nhưng đừng lo. Đó là vì ta đang lay động vùng đất con từng chôn giấu nước mắt và vết thương chưa được rửa sạch. Ta đến không phải để kết án, nhưng để giải phóng. Không phải để chỉ ra lỗi, nhưng để băng bó. Không phải để lật tẩy, nhưng để tái tạo mọi điều đã đổ vỡ trong con. Con từng nghĩ mình sẽ không bao giờ cảm nhận được bình an thật sự nữa. Nhưng ta phán, sự bình an của ta không tùy thuộc hoàn cảnh, nó vượt trên mọi hiểu biết của con người. Sự bình an đó bắt đầu từ chính hiện diện của ta. Không ồn ào, không náo động, nhưng sâu lắng và bền bỉ. Một luồng gió nhẹ xuyên qua tường đá của lo âu. Ta không hứa con sẽ không trải qua thử thách, nhưng ta hứa trong mọi thử thách ta sẽ ở bên. Không một giây phút nào con phải đối diện một mình. Ta sẽ đi cùng con qua lửa và con không bị cháy, qua nước và con không chìm. Vì ta là đấng đã đến cứu và cũng là đấng sẽ ở lại đến cùng. Có thể con không thấy bước kế tiếp, nhưng nếu con nhìn ta, con sẽ biết đủ để đi tiếp. Không cần bản đồ, chỉ cần một lời phán là đủ vững bước. Mỗi ngày ta ban cho con đủ sức để sống trọn, không dư, không thiếu. Giống như mana trong hoang mạc, mỗi ngày một phần, đủ để giữ con sống trong hy vọng. Và từ trong hoang mạc lòng con, ta đang mở đường. Một con đường không ai từng thấy. Con đường của ân điển, đi qua từng viên gạch vỡ, dẫn tới một vườn ơn lành mới. Nếu con để ta dắt đi, ta sẽ mở cửa nơi từng bị khóa. Ta sẽ phá tường nơi từng bị chặn. Ta sẽ nói, hãy mở ra, và tường đá sẽ tan thành bụi. Con yêu dấu. Ta muốn con biết rằng ta không bao giờ mệt mỏi trong việc theo đuổi trái tim con. Ngay cả khi con quay đi, ta vẫn đứng đó chờ đợi. Tình yêu ta không bị giới hạn bởi thời gian hay khoảng cách. Nó vượt qua cả sai lầm, vượt qua cả năm tháng con cố gắng tự bước đi mà không cần ta. Mỗi khi con khước từ, ta vẫn kiên nhẫn. Mỗi lần con hoài nghi, ta vẫn nhân từ. Mỗi khi con ngã xuống, ta lại sẵn sàng đưa tay nâng con dậy. Con đã sống với nhiều gánh nặng, những gánh nặng mà con không cần mang. Gánh nặng của kỳ vọng, gánh nặng của sự hoàn hảo, gánh nặng của nỗi sợ bị từ chối. Nhưng hôm nay ta nói, hãy đặt những gánh nặng đó xuống. Hãy để ta mang lấy. Gánh nặng con đang mang không phải là điều ta đặt trên vai con. Ta đến để ban cho con sự nghỉ ngơi. Không phải nghỉ ngơi tạm thời, nhưng là sự an nghỉ trong linh hồn, nơi con không còn gồng mình để được chấp nhận nữa. Con đã được chấp nhận rồi, không phải vì con làm được điều gì, mà vì ta đã chọn con từ trước khi con biết gọi tên ta bằng lòng tin run rẩy đầu tiên. Bức tường lớn nhất ta đang phá vỡ trong đời sống con không phải do kẻ thù dựng lên, mà do chính nỗi sợ con nuôi dưỡng từ những tổn thương chưa được chữa lành. Nỗi sợ rằng con không đủ tốt. Nỗi sợ rằng nếu ai đó biết sự thật về con, họ sẽ bỏ đi. Nỗi sợ rằng con mãi mãi không thể vượt qua chính mình. Nhưng ta, đấng tạo hóa, không sợ sự thật. Ta biết rõ mọi điều, và ta vẫn gọi con là người ta yêu dấu. Con không thể làm điều gì khiến ta ngừng yêu con. Dù con ở đáy sâu của tuyệt vọng, ta vẫn nhìn thấy con. Dù con bị vùi trong tro tàn, ta vẫn nhận ra con. Không điều gì có thể che giấu con khỏi ánh mắt ta. Ta là đấng đã đặt hơi thở đầu tiên trong lồng ngực con, và ta cũng là đấng sẽ ban sức sống mới cho những phần con tưởng đã chết từ lâu. Nếu con để ta sẽ bước vào từng căn phòng trong lòng con,
Kể cả những căn phòng đã khóa cửa, phủ bụi và viết dòng chữ không ai được vào. Ta không cần chìa khóa. Tình yêu ta chính là chìa khóa. Một tình yêu không gõ cửa bằng tiếng ồn, nhưng bằng sự dịu dàng khiến tim con không thể chối từ. Ta sẽ không chỉ đứng bên ngoài. Ta muốn dọn dẹp, sửa chữa, tái tạo và biến nơi đó thành đền thờ của sự hiện diện. Một nơi con có thể gặp ta bất cứ lúc nào. Con không cần hoàn hảo để đến gần ta. Con chỉ cần thành thật. Vì nơi nào có sự thành thật, nơi đó có cơ hội cho ân điển được đổ xuống như mưa đầu mùa. Con từng nghĩ mình quá dơ bẩn, quá đầy vết nhơ, quá nhiều lỗi lầm. Nhưng ta thấy trong con một bức tranh chưa hoàn thiện, chứ không phải một bản án cuối cùng. Ta nhìn thấy tiềm năng, chứ không chỉ quá khứ. Ta nhìn thấy ước mơ đang bị vùi lấp, chứ không chỉ những lần con bỏ cuộc. Ta nhìn thấy trái tim vẫn đang tìm kiếm ánh sáng. Và ta, chính ta, là ánh sáng đó. Ánh sáng không bao giờ bị bóng tối thắng được. Ánh sáng có thể xuyên qua bất kỳ bức tường nào, dù nó dày bao nhiêu năm u tối. Ta không chỉ là đấng phá vỡ, mà còn là đấng xây dựng. Khi ta gỡ bỏ từng viên gạch của sợ hãi, ta đồng thời xây nên trong con đức tin mạnh mẽ, không thể lung lay. Con sẽ thấy mình dần thay đổi, không vì cố gắng, mà vì ở gần ta. Không vì ép buộc, mà vì được lấp đầy. Sự biến đổi không bắt đầu từ hành vi, mà từ sự hiện diện. Ta muốn thay đổi cái cách con nhìn chính mình. Vì nếu con tiếp tục nhìn mình bằng ánh mắt tự trách, con sẽ không thể đón nhận những gì ta đã chuẩn bị sẵn cho con. Hãy nhìn chính mình qua mắt ta. Một người được chuộc bởi huyết báu. Một người được gọi là con. Một người mang trong mình mục đích lớn hơn cả nỗi đau từng trải. Ta đang nâng con lên từng chút một. Không vội vã, không ép buộc, chỉ là từng ngày một, từng sự thật một, từng lần con tin ta thêm một chút nữa. Và rồi sẽ đến lúc con nhìn lại và nhận ra bức tường không còn nữa. Nỗi sợ đã rút lui. Tiếng trách móc trong đầu đã im bặt. Còn lại là sự yên bình vượt quá mọi lý trí. Con yêu dấu. Ta đã chứng kiến từng giọt nước mắt con âm thầm rơi xuống. Không một nỗi đau nào con mang trong lòng lại thoát khỏi ánh mắt đầy yêu thương của ta. Ta thấy con đang cố gắng. Ta thấy con đang chịu đựng. Ta thấy con muốn tin, dù trong lòng đầy hoang mang. Ta thấy con không từ bỏ, dù lòng con thở dài. Tình yêu ta không đòi hỏi con phải hoàn hảo rồi mới được bước tới. Tình yêu ta tìm đến con khi con đang run rẩy trong bóng tối. Tình yêu ta không rút lại. Ta muốn con hiểu một điều, sự chữa lành không phải là một phép màu đến bất ngờ, mà là một dòng chảy từ sự hiện diện ta, chảy xuyên qua từng khoảnh khắc con ở bên ta. Có những bức tường được dựng lên từ những tiếng nói ngày xưa, con không đủ tốt, con chẳng là gì, con luôn thất bại. Nhưng ta đến để phá tan mọi lời dối trá ấy. Ta không gọi con là yếu đuối. Ta không gọi con là thất bại. Ta không gọi con là vô dụng. Ta gọi con là quý báu, được yêu thương, được chọn và được gọi bằng tên. Ta là đấng duy nhất biết hết mọi điều về con, nhưng vẫn yêu con đến tận cùng. Ta thấy được cả điều tốt lẫn điều xấu, nhưng tình yêu ta không thay đổi. Con không cần làm điều gì để được ta yêu hơn, và cũng không có điều gì con làm khiến ta yêu con ít đi. Tình yêu ta không dao động, không đong đếm, không rút lại. Mỗi ngày ta vẫn đang thì thầm bên tai con, hãy trở về. Không phải trở về nhà, mà là trở về với trái tim thật của con, nơi con được làm chính mình. Ta đang dùng chính tình yêu của ta để phá vỡ từng bức tường trong lòng con. Tường của mặc cảm, của tội lỗi, của nghi ngờ, của sự khước từ và im lặng. Ta không phá tan để bỏ đi. Ta phá tan để xây lại. Xây trên nền mới. Nền không phải của nỗi sợ, mà là của niềm tin, của sự chữa lành và lòng biết ơn sâu xa. Nếu con để ta tiếp tục, con sẽ bắt đầu cảm nhận sự tự do. Không phải tự do của thế gian, nhưng là tự do trong tinh thần, nơi không còn tiếng buộc tội lặp đi lặp lại. Tự do đó đến từ việc con biết con không một mình, con không bị bỏ lại, con không bị quên lãng. Con có một đấng luôn đứng về phía con, dù cả thế giới quay lưng. Và nếu những lời thì thầm này đang chạm vào con, ta mời con cùng lan tỏa tình yêu này. Hãy đăng ký và chia sẻ video này để những trái tim khác cũng được chạm đến. Vì biết đâu, cũng như con, có ai đó ngoài kia đang khát khao một lời chữa lành. Và chính con sẽ là cánh tay mở ra để ta có thể ôm lấy họ qua từng lời nói này. Con không đơn độc trong hành trình này. Ta đã đi trước, ta đang đi cùng, và ta sẽ đi sau con để gìn giữ mọi bước. Ta là đấng đi với con trọn mọi mùa của cuộc đời.
Có thể những người khác không hiểu con, nhưng ta hiểu. Có thể họ không tin con sẽ thay đổi, nhưng ta biết điều ta đang làm trong con không bao giờ là vô ích. Ta không cần sự đồng ý của người đời để phán về con. Khi ta nói con được tự do, thì con thật sự tự do. Khi ta nói con được tha thứ, thì không ai có thể kết tội con nữa. Con là tạo vật của ta, và ta không tạo ra thứ gì thừa thãi, vô dụng hay sai lầm. Con được sinh ra trong kế hoạch yêu thương, được nâng đỡ bởi ân điển không lay chuyển. Nếu hôm nay con còn hoài nghi, hãy cứ ở lại bên ta. Vì ở nơi đó, con sẽ thấy những lớp bụi quá khứ dần được quét đi bằng những lời phán dịu dàng của ta. Ta không đến để lên án, nhưng để chữa lành. Không đến để xét xử, nhưng để giải cứu. Không đến để phơi bày con, nhưng để khôi phục con trở lại hình ảnh ban đầu của ta. Ta biết những cánh cửa đã khép. Ta thấy những vết nứt lòng con cố giấu. Ta nghe tiếng thở dài mà con không bao giờ nói thành lời. Nhưng ta đang ở đây để làm điều mới. Một điều hoàn toàn mới. Không dựa trên quá khứ. Không dính dáng đến sự thất bại. Một điều đến từ tình yêu vững bền của ta. Tình yêu không sợ hãi, không nghi ngờ, không giới hạn. Con yêu dấu. Có những bức tường không được xây bởi tay con, mà bởi những lời đau lòng người khác từng nói. Lời ấy bám vào lòng con như xiềng xích khó tháo gỡ. Ta biết có lúc con đã tin những lời đó là sự thật. Con nhìn mình qua ánh mắt người đời, rồi quên mất ánh mắt đầy nhân từ của Đấng đã tạo nên con. Nhưng hôm nay ta đang nâng con lên khỏi lớp bụi của nỗi tổn thương cũ. Ta lau sạch mọi dấu tích đau thương bằng tình yêu không điều kiện của ta dành cho con. Con không phải là nhãn dán họ từng gắn. Con không phải là kết luận vội vàng họ từng nói. Con là một bản thể quý giá, duy nhất, được tạo nên bởi sự khôn ngoan vĩnh hằng. Khi ta nhìn con, ta không thấy một linh hồn đáng chê trách. Ta thấy một trái tim đang tìm về sự chữa lành. Ta thấy một đứa con đang được dẫn dắt bởi ánh sáng của ta. Bức tường ngăn cách con với sự vui mừng không nằm bên ngoài, mà nằm trong nỗi sợ thất vọng lần nữa. Nhưng ta đến để phá vỡ điều đó bằng niềm hy vọng không đổi rời. Ta không hứa con sẽ không đau, nhưng ta hứa ta sẽ ở cùng con giữa cơn đau. Ta sẽ cầm tay con, dắt con đi qua bóng tối, không bỏ mặc con một giây phút nào. Nếu con cảm thấy mệt mỏi, đừng gồng lên nữa. Hãy ngả đầu vào lòng ta. Cứ thở, cứ buông, cứ tin rằng ta đang ở gần, sẵn sàng ôm lấy con bằng bình an. Ta biết có những điều con không thể giải thích với người khác, có những nỗi đau không tên. Nhưng với ta, con không cần nói nhiều, chỉ cần mở lòng là đủ. Ta không cần con mạnh mẽ mọi lúc, ta chỉ cần con thật thà. Vì nơi nào có sự thật, nơi đó ta sẽ bước vào. Ta không ngại bóng tối, ta là ánh sáng. Mỗi lần con để ta bước vào, một viên gạch của bức tường lại rơi xuống. Mỗi lần con tin thêm một chút, hàng rào ngăn cách lại yếu đi. Ta đang làm việc âm thầm mà quyền năng. Có thể con chưa thấy rõ, nhưng con đang được đổi mới từ bên trong. Tâm hồn con không còn nặng nề như trước. Trái tim con đang học lại cách đón nhận sự yêu thương. Hãy cứ để nước mắt rơi nếu cần. Hãy để những điều giấu kín trôi ra ngoài. Đừng ngại yếu đuối, vì chính trong lúc yếu đuối, quyền năng ta được bày tỏ trọn vẹn. Con không cần chạy khỏi ta khi con sai lầm. Hãy chạy về phía ta. Ta không là đấng trừng phạt, nhưng là đấng phục hồi. Ta không lên án, ta ôm lấy con trong tha thứ. Mỗi ngày, ta mời gọi con, hãy đến gần hơn nữa. Hãy dám tin rằng con xứng đáng để được chữa lành. Hãy tin rằng ta đã chọn con trước khi con biết chọn ta. Tình yêu ta không đến để chiếm lấy con, mà để trao trả con lại chính mình, con người thật, nguyên vẹn, không còn bị bóp méo bởi tội lỗi và những lừa dối đời này. Ta muốn con bước đi tự do, không phải tự do giả tạo của thế gian, mà là tự do thật trong tinh thần. Tự do để yêu, để tha thứ, để sống đúng với ơn gọi từ trời. Con không được tạo ra để sống trong lo lắng triền miên. Con được sinh ra để mang bình an đến nơi hỗn loạn. Con được dựng nên để soi sáng trong chốn tối tăm. Và ánh sáng ấy không đến từ con, nó đến từ ta, là nguồn sống của con. Càng ở gần ta, con càng rực rỡ. Càng nghe tiếng ta, con càng trở nên chính con. Con từng nghĩ mình yếu đuối, nhưng ta thấy sức mạnh trong lòng con. Con từng nghĩ mình bất tài, nhưng ta thấy tiềm năng chưa được khai phá. Con từng thấy mình nhỏ bé, nhưng ta thấy một chiến binh thuộc về thiên đàng.
Hãy đừng để lời nói xưa trói buộc bước chân hôm nay. Ta đã gỡ xiềng xích đó rồi. Con không còn thuộc về quá khứ, còn thuộc về sự phục hồi của ta. Ta đang phá vỡ từng điều ngăn cách con với bình an, từng lời kết án, từng sự im lặng kéo dài, từng nỗi ám ảnh không tên, tất cả đang bị bẻ gãy dưới quyền năng yêu thương. Và rồi con sẽ thấy một sáng mai mới mẻ, lòng nhẹ tênh, không còn đau đớn khi nhớ lại. Một thời khắc mới, nơi con biết rằng mình đã được làm mới trọn vẹn. Con yêu dấu, ta chưa bao giờ chậm trễ. Mọi điều xảy ra trong đời con đều không vượt khỏi sự kiểm soát của ta. Ta biến cả điều ác thành điều có ích cho linh hồn con. Vì thế, hãy để ta tiếp tục hành trình này với con. Đừng khép lòng lại, đừng ngắt kết nối. Hãy cứ để ta nói, để ta làm, để ta chạm. Mỗi phần trong con đều quý giá với ta, từ những kỷ niệm đẹp đến những vùng ký ức con muốn quên. Tất cả đều nằm trong kế hoạch phục hồi của ta. Khi con không biết nên cầu nguyện điều gì, chỉ cần thì thầm, lạy Chúa, xin ở lại. Và ta sẽ ở lại, không rời bỏ, không do dự, không mệt mỏi. Con yêu dấu, ta biết có những ngày lòng con chật chội bởi những cảm xúc không tên. Dù không nói ra, ta vẫn nghe tiếng lòng con thì thầm giữa bao điều chưa thành hình. Con cố gắng bước tiếp trong yên lặng, nhưng đôi khi lại vấp ngã bởi những gánh nặng vô hình. Có lúc con muốn dừng lại, chỉ để được thở nhẹ một lần. Ta nhìn thấy con không rời mắt. Ta vẫn bên con trong từng phút giây thinh lặng. Khi mọi người quay lưng, ta vẫn ở đó, giữ chặt tay con không buông. Có những bức tường con không tự xây nên, nhưng chính nỗi đau lại đắp từng viên gạch. Có những ngày con chẳng biết làm gì ngoài việc tiếp tục tồn tại trong mỏi mệt. Nhưng hôm nay, ta đến để nhắc con rằng, con không sinh ra để chỉ tồn tại. Con sinh ra để sống trọn vẹn trong sự hiện diện, tình yêu và kế hoạch của ta. Ta không cần con phải có mọi câu trả lời. Ta chỉ cần con tin rằng ta đang làm điều gì đó, dù con chưa nhìn thấy. Đức tin không cần bằng chứng, chỉ cần lòng tin. Có những bức tường được giữ lại chỉ vì con sợ điều ở phía bên kia. Nhưng con ơi, bên kia chính là sự sống, là ánh sáng, là bình an ta đã chuẩn bị cho con. Ta đang phá tan từng tảng đá của sự nghi ngờ. Ta đang gỡ bỏ từng lớp bụi phủ đầy niềm tin của con. Ta đang làm mềm trái tim từng bị đóng băng vì sợ hãi. Khi con không thể nói nên lời, chỉ cần ngồi yên trong sự hiện diện ta. Bởi đôi khi, những vết thương không cần lời giải thích, mà chỉ cần một cái ôm từ thiên đàng. Ta là đấng không bao giờ mệt mỏi khi nghe con thổ lộ. Dù con nói đi nói lại một điều, ta vẫn kiên nhẫn. Tình yêu ta không vội vã, không phán xét, chỉ chờ đợi. Con không cần chứng minh điều gì với ta. Con không cần phải thể hiện tốt hơn, đủ hơn, mạnh mẽ hơn. Con chỉ cần là chính con, thật thà, run rẩy nhưng vẫn muốn tin. Tình yêu ta đến để chữa lành, không phải để đánh giá. Sự hiện diện ta là nơi con có thể tháo bỏ mặt nạ, buông hết gánh nặng và thở ra sự thật lòng mình cất giấu. Ta không đòi hỏi con phải bước đi nhanh. Ta chỉ cần con tiếp tục. Mỗi bước nhỏ đều có giá trị. Dù chỉ là một tiếng thở dài, cũng là lời cầu nguyện ta lắng nghe. Con không thấy hết, nhưng ta đang làm việc trong âm thầm. Ta đang xoay chuyển những điều tưởng như bất động. Ta đang mở lối nơi từng bị khóa kín trong tuyệt vọng. Hãy tin rằng những bức tường không phải là kết thúc. Chúng chỉ là tạm thời. Và ta, chính ta, là đấng sẽ phá tan chúng, để ánh sáng có thể xuyên qua đời sống con. Con không cần hiểu hết mọi điều để được bình an. Con chỉ cần biết rằng ta vẫn đang ở đây. Ta không rời bỏ. Ta không ngừng yêu. Ta không bao giờ mệt mỏi vì con. Nếu hôm nay lòng con trống rỗng, hãy để ta lấp đầy bằng sự sống. Nếu hôm nay con mất phương hướng, hãy để ta nắm tay con đi qua con đường tối tăm. Ta là ánh sáng không bao giờ tắt, là nguồn nước không bao giờ cạn, là nơi nương náu an toàn giữa sóng gió, là tiếng gọi dịu dàng trong lúc con lạc lối và chao đảo. Ta thấy được giá trị của con, ngay cả khi chính con không thấy. Ta biết con đáng được yêu, dù con từng bị từ chối. Ta tin vào con, vì ta đã tạo nên con. Mỗi vết nứt nơi con không làm con kém giá trị. Ngược lại, chính nơi nứt gãy ấy ta đổ tràn ân điển, và ánh sáng sẽ chiếu qua, khiến con trở nên đẹp hơn bao giờ hết. Đừng sợ mình chưa đủ tốt. Đừng sợ mình sai quá nhiều.
Tình yêu ta không dựa trên thành tích mà dựa trên huyết Giêsu đã đổ ra vì con, một lần đủ cả. Ta không chỉ phá vỡ bức tường, ta thay thế nó bằng cầu nối giữa con và sự sống, giữa con và sự bình an, giữa con và chính ta, Đấng đã gọi con từ muôn thuở. Mỗi ngày ta lại nói, con ơi, hãy bước gần ta hơn. Dù hôm qua con quay lưng, hôm nay ta vẫn mở rộng vòng tay. Vì tình yêu ta không phụ thuộc vào thái độ của con. Ta luôn khởi đầu mới với con. Mỗi buổi sáng là một chương trình ân điển mới. Mỗi giây phút là cơ hội để con chọn lại, quay lại và tin lại vào điều ta đã hứa. Hãy cứ bước dù chậm. Hãy cứ tin dù mờ nhạt. Hãy cứ hy vọng dù mong manh. Vì ta, Đấng thành tín, sẽ không để con thất vọng. Bức tường có thể lớn, nhưng ta lớn hơn. Bóng tối có thể dày, nhưng ta là ánh sáng. Lời kết án có thể vang vọng, nhưng tiếng yêu thương của ta còn vang xa hơn. Con là lý do khiến ta không dừng lại, là lý do ta tiếp tục tìm kiếm, chữa lành, phục hồi. Con đáng được yêu, không phải vì con làm gì, mà vì con là ai trong ta. Con là con ta, là kẻ thừa kế những điều tốt lành, là người được chọn để nhận lấy phần thưởng không ai có thể cướp mất, sự sống đời đời và tình yêu vĩnh hằng. Con yêu dấu. Bước đi với ta không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng ta chưa từng hứa điều dễ dàng. Ta chỉ hứa sẽ luôn ở đó, cùng con, không rời xa. Những bức tường trong lòng con đôi khi không đến từ người khác, mà từ chính con. Những lời tự trách, những kỳ vọng không thành, những giấc mơ chưa trổ hoa. Ta không phán xét con vì đã ngã. Ta cảm động khi con đứng dậy. Mỗi lần con cố thêm một chút, ta đến gần thêm để tiếp sức cho con bằng tình yêu. Đừng nghĩ mình đơn độc. Trên hành trình này, hàng ngàn người con khác cũng đang được ta chữa lành. Những linh hồn đang mở lòng, đang nghe, đang cảm nhận ta như con. Nếu lời ta chạm đến con, hãy giúp lan tỏa điều này đến nhiều người đang cần. Hãy chia sẻ video này và đăng ký kênh Lời Chúa Mỗi Ngày Chữa Lành để chúng ta cùng bước đi trong sự sống. Ta không chỉ phá vỡ những bức tường cản trở từ bên ngoài, mà ta đang gỡ dần lớp xiềng xích con đã đeo quá lâu bên trong lòng mình. Những lời kết tội từng khiến con thấy mình không xứng đáng, hôm nay ta phá bỏ hết. Vì Giêsu đã trả mọi giá để con được đứng vững trong sự tự do. Sự tự do không phải là cảm giác nhất thời. Đó là trạng thái sống khi con biết rằng mình được yêu bất chấp. Khi con không còn sống để làm hài lòng người đời, mà là sống trong ta. Con không cần làm điều gì vĩ đại để ta hài lòng. Con chỉ cần tin vào tình yêu của ta. Tình yêu ấy đủ lớn để ôm trọn những phần xấu nhất và yếu đuối nhất nơi con. Ta không yêu phiên bản hoàn hảo mà con cố gắng tạo ra. Ta yêu con bây giờ, ở hiện tại, với mọi điều chưa trọn vẹn, mọi khát khao dang dở. Hôm nay, hãy tin vào điều này, con đang được thay đổi. Dù không nhanh, nhưng là thật. Dù không ồn ào, nhưng là chắc chắn. Vì ta là Đấng làm mới mọi sự. Mỗi ngày con ở gần ta là một ngày gốc rễ cũ bị nhổ đi. Những gốc rễ của nỗi sợ, của mặc cảm, của tổn thương. Và ta trồng lại sự an nghỉ, sự bình an, sự tự do. Ta không chỉ dựng lại con, ta đang dựng con thành nơi nương náu cho người khác. Nơi trái tim con từng bị tổn thương, nay sẽ trở thành nguồn an ủi cho nhiều người. Con từng cầu xin sự giải cứu, nhưng ta muốn ban cho con nhiều hơn, sự vững vàng. Không phải thoát ra nhất thời, mà là sống trong đắc thắng mỗi ngày. Có những đêm con thổn thức không lời. Có những sáng con thức dậy nặng nề. Nhưng từng khoảnh khắc đó, ta vẫn ở đó, lặng lẽ chạm, nhẹ nhàng xoa dịu. Ta không bỏ qua bất kỳ giọt nước mắt nào của con. Mỗi giọt đều được ta giữ trong lòng. Vì với ta, nước mắt con có giá trị, không phải là yếu đuối, mà là thật thà. Con không cần phải làm chủ mọi thứ. Con chỉ cần để ta làm chủ. Và khi ta là chủ, bức tường nào cũng phải sụp đổ, xiềng xích nào cũng phải đứt gãy. Hãy để ta thay con gánh những điều con không thể. Đừng cố một mình nữa. Đừng cứng lòng nữa. Hãy mở lòng như một đứa trẻ và để ta ôm con bằng bình an. Con không phải tự kiếm lấy sự cứu rỗi. Sự cứu rỗi đã đến qua Giêsu. Con chỉ cần nhận với lòng tin nhỏ bé, chân thành là đủ để bắt đầu hành trình mới. Ta gọi con là người được chọn, không phải do con hoàn hảo,
mà do ta hoàn hảo trong tình yêu. Không phải do con đủ sức, mà do ta sẽ thêm sức cho con. Vì vậy, đừng quay đầu lại nữa. Đừng tiếc nuối những gì ta đã kêu gọi con rời bỏ. Phía trước là điều mới, là đất hứa, là sự sống, là ánh sáng chưa từng thấy. Ta biết con sợ thay đổi, nhưng bức tường nào cũng cần dỡ bỏ để ánh sáng lọt vào. Và khi ánh sáng vào rồi, con sẽ không muốn quay lại chốn cũ tối tăm. Con sẽ thấy bản thân mình rõ ràng hơn, không qua lăng kính tổn thương, mà qua ánh nhìn đầy yêu thương của ta. Một cái nhìn không bao giờ thay đổi theo lỗi lầm của con. Nếu con yếu, ta sẽ nâng. Nếu con run, ta sẽ nắm. Nếu con quên mất mình là ai, ta sẽ nhắc lại bằng lời, bằng thánh linh, bằng tình yêu dịu dàng không đổi thay. Ta không bỏ rơi hành trình của con giữa chừng. Ta sẽ hoàn tất điều ta đã khởi đầu. Dù con có trì hoãn, ta vẫn kiên nhẫn. Dù con có đi lạc, ta vẫn gọi tên. Đừng nghĩ ta chán nản vì con thất thường. Ta không là người đời. Ta là cha đời đời. Lòng yêu thương ta vượt quá mọi hiểu biết, mọi lý trí, mọi lý do. Mỗi vết thương sẽ được sức dầu. Mỗi khoảng trống sẽ được lấp đầy. Mỗi nỗi lo sẽ được thay bằng sự yên ổn. Không phải do con làm được, mà do ta đang làm. Hãy ngừng gồng lên nữa. Hãy thở ra. Hãy để tim con dịu lại trong sự hiện diện ta. Nơi đây không cần giải thích. Chỉ cần con là chính mình, và để ta là đấng chữa lành. Con yêu dấu của ta. Khi con vẫn còn bước đi trong vùng đất tối, ta không hề quay mặt khỏi con. Ta đang đứng đó, âm thầm soi sáng từng bước chân chậm rãi của con. Không phải lúc nào con cũng thấy ánh sáng rõ ràng, nhưng ta là ánh sáng không bao giờ tắt. Dù mây có che phủ, ta vẫn luôn rực rỡ bên trong. Có những ngày con cảm thấy lòng mình nặng trĩu, không vì điều gì cụ thể, mà vì bao điều dồn nén chưa nói ra. Nhưng ta vẫn lắng nghe cả sự im lặng của con. Ta thấy những khoảng trống trong lòng con, những phần con nghĩ không ai hiểu, không ai chạm tới được. Nhưng chính nơi ấy, ta đang đặt tay chữa lành và tái tạo. Ta không sợ tổn thương của con. Ta không lùi bước trước sự yếu đuối của con. Ta không bất ngờ vì những lần con ngã. Ta biết và ta vẫn chọn con. Có khi chính con tự dựng nên bức tường để che giấu, để bảo vệ, để khỏi đau thêm. Nhưng chính bức tường ấy cũng đang ngăn ánh sáng ta chạm vào. Hôm nay ta đến nhẹ nhàng, không phá, không xô, không ép buộc. Ta chạm khẽ vào bức tường trong lòng con và thì thầm, hãy để ta vào, con ơi. Ta không cần con hoàn hảo. Ta chỉ cần trái tim thật. Trái tim đang thở, đang mỏi mệt, đang rướm máu, nhưng vẫn còn muốn tin vào điều tốt đẹp hơn. Con không cần giữ hình ảnh mạnh mẽ nữa. Trước ta, con được phép vỡ òa, được phép yếu lòng, được phép nói, con mệt quá, xin ôm con một chút thôi. Ta ôm con bằng bình an, không phải bằng lời la dày, không phải bằng sự kiểm soát. Ta ôm con bằng sự dịu dàng khiến mọi bức tường tan dần như cho bụi. Ta biết con từng mất niềm tin, từng đặt hy vọng vào người này, hoàn cảnh kia, rồi thất vọng. Ta không trách. Ta chỉ muốn con biết ta thì không đổi thay. Dù con có xa cách, ta vẫn ở đây. Dù con có im lặng, ta vẫn nói. Dù con có quên cầu nguyện, ta vẫn cầu thay. Dù con có khô khan, ta vẫn tưới mát. Từng bước con đi qua đều có dấu chân ta kề bên. Từng lần con vấp ngã đều có cánh tay ta đỡ lấy. Từng giọt nước mắt con rơi đều có tình yêu ta lau khô. Ta không bỏ con giữa hành trình. Ta không nhìn con vấp rồi quay mặt. Ta cúi xuống, nâng dậy và cùng con bước tiếp. Không la dày, chỉ có thương yêu. Ta muốn con thấy chính mình qua ánh mắt ta, không phải qua ký ức đau thương, không phải qua ánh nhìn khắt khe của người đời, mà là qua tình yêu thuần khiết của cha. Con không phải là những sai lầm con từng phạm. Con không phải là người mà nỗi đau đã biến con thành. Con là người ta yêu, trọn vẹn, sâu sắc, vĩnh hằng. Đừng tin lời nói độc. Đừng giữ lấy định nghĩa từ quá khứ. Đừng dán lên mình nhãn hiệu của thất bại. Con là tác phẩm được thở ra từ trái tim ta. Ta không hối tiếc vì đã tạo dựng con. Không có gì nơi con khiến ta muốn quay lưng. Mọi phần trong con, cả đẹp lẫn chưa đẹp, đều được ta nhìn bằng ánh yêu thương. Mỗi bức tường trong con đang bắt đầu rạn nứt.
Không phải vì sự mạnh mẽ của con, mà vì sự dịu dàng của ta. Vì nơi nào tình yêu ngự trị, nơi đó bóng tối rút lui. Con có thể không nhận ra, nhưng mỗi lời ta nói hôm nay là một chiếc chìa khóa. Từng câu, từng hơi thở đang mở ra cánh cửa mà con từng tưởng không bao giờ mở. Con hãy cứ để lòng mình mềm lại, đừng sợ tan vỡ. Vì khi con vỡ ra trong ta, chính lúc đó ta mới có thể nhào nặn lại con theo hình ảnh trọn vẹn mà ta định. Con không cần vội. Sự chữa lành không phải cuộc đua. Ta không đếm giờ. Ta không so sánh con với ai. Hành trình của con là độc nhất, là riêng tư giữa ta và con. Nếu con chỉ còn một chút đức tin, một tia sáng mong manh, ta vẫn có thể làm phép lạ. Vì ta không cần nhiều. Chỉ cần lòng sẵn lòng, ta sẽ làm phần còn lại. Nếu hôm nay lòng con mỏi mệt, hãy nghỉ lại một chút. Hãy dựa đầu vào ta như một đứa trẻ được vỗ về. Không cần cố gắng, chỉ cần hiện diện bên ta. Ta không ngán ngẩm những lần con than thở. Ta không phiền khi con khóc. Ta không quay đi khi con yếu mềm. Trái lại, ta đến gần hơn và yêu nhiều hơn. Khi con yếu, quyền năng ta mạnh. Khi con trống rỗng, ân điển ta đầy tràn. Khi con không còn gì để dâng, ta vẫn nhận lấy trái tim con như món quà quý giá. Ta không chờ con đẹp mới yêu. Ta yêu để con đẹp dần lên. Không phải theo tiêu chuẩn đời, mà theo ánh sáng thiên đàng, nơi con được nhìn bằng đôi mắt cha. Con hãy tin, bức tường nào ta phá, ta sẽ xây lại bằng nền đá vững vàng. Bằng sự thật, bằng bình an, bằng hy vọng. Không có gì trong ta là lấp lửng, nửa vời. Con không phải tự mình tái thiết. Ta sẽ dạy con từng viên gạch. Ta sẽ đi từng bước, ở lại từng khoảnh khắc, cho đến khi con trở thành đền thờ sống động của Thánh Linh. Mỗi vết thương sẽ trở thành chứng nhân cho sự chữa lành. Mỗi giọt nước mắt sẽ trở thành dòng nước tưới mát cho người khác. Con sẽ trở thành dòng sông, không còn khô hạn. Hãy tin điều này, không một ngày nào trong đời con là lãng phí. Ta sẽ dùng hết cả thất bại lẫn chiến thắng, cả khóc lẫn cười, để viết nên câu chuyện phục hồi. Ta là tác giả của con. Ta là người kể lại từng chương với đôi mắt rưng rưng yêu thương. Không bỏ dở, không vội vã, không ngừng nghỉ cho đến khi con được chọn lành. Con yêu dấu của ta. Hôm nay ta muốn đưa con đi sâu hơn vào nơi linh hồn con cần được chạm tới. Nơi mà đôi khi chính con cũng e dè, không dám bước vào. Không phải vì con không muốn, mà vì đã từng quá đau. Con đã dựng nên hàng lớp phòng thủ để tự bảo vệ chính mình khỏi những vết thương cũ chưa lành hẳn. Ta thấy điều đó. Ta thấu từng cơ chế phòng vệ. Ta hiểu mọi lớp vỏ bọc. Và ta không đến để làm con sợ. Ta đến để gỡ bỏ bằng yêu thương. Con không cần phải chuẩn bị trước điều gì. Cũng không cần phải làm cho bản thân đủ tốt để ta ghé thăm. Chỉ cần mở lòng. Chỉ cần sẵn sàng để được yêu. Trong sâu thẳm, con đang khao khát một tình yêu không ràng buộc. Một vòng tay không phán xét. Một nơi con được là chính mình mà không sợ bị tổn thương thêm nữa. Ta chính là tình yêu ấy. Ta không đến để đòi hỏi. Ta đến để trao ban. Không đến để xét xử, mà đến để chữa lành, để giải cứu, để phục hồi con hoàn toàn. Con không phải cất giấu điều gì khỏi ta. Ta biết cả điều con nói ra và điều con chôn giấu. Cả điều con nhớ và điều con cố quên. Ta đều biết, đều yêu. Tình yêu của ta không ngại quá khứ của con. Không e ngại bóng tối từng bao phủ con. Không chối từ con chỉ vì những điều chưa hoàn thiện. Tình yêu ta vượt trên tất cả. Ta yêu con khi con mạnh mẽ. Nhưng ta cũng yêu con khi con yếu mềm. Yêu khi con đầy đức tin. Và yêu cả khi con chỉ còn một tiếng thở dài buốt nhói. Trong mắt ta, con không bao giờ là gánh nặng. Con là đối tượng của lòng thương xót. Là niềm vui trong tim ta. Là lý do ta tiếp tục tìm kiếm giữa bóng tối này. Có những điều con không dám nói cùng ai. Nhưng với ta, con có thể thở nhẹ ra. Thở thành thật. Thở không giấu giếm. Thở như một đứa trẻ trở về nhà cha. Ta không cần con phải nói đúng. Ta chỉ cần con nói thật. Vì khi con nói thật, con mời ta bước vào. Và nơi nào ta bước vào, nơi ấy bắt đầu được chữa lành. Sự chữa lành không luôn đến bằng sự nhanh chóng, mà bằng sự kiên trì yêu thương. Như người thợ gốm nắn từng chi tiết bằng đôi tay dịu dàng, ta cũng đang nắn lại linh hồn con. Không có điều gì nhỏ đến nỗi ta không để tâm.
Không có điều gì lớn đến nỗi ta không thể can thiệp. Mọi điều trong con đều quan trọng trong mắt ta. Ngay cả những giấc mơ con tưởng đã chết, ta cũng có thể đánh thức. Những điều con từ bỏ, ta có thể hồi sinh. Không gì là vô vọng khi ta còn là Thiên Chúa. Đừng vội xóa những trang con thấy lộn xộn, vì chính tại đó, ân điển ta sẽ viết lại bằng chữ của thiên đàng. Chữ viết không nhòe, không sai, không bị xé bỏ nữa. Con không bị định nghĩa bởi điều gì con mất, mà bởi điều ta đang đặt vào trong con. Đó là giá trị đời đời, điều mà không ai và không gì có thể lấy đi. Mọi bức tường cản trở con đang dần rạn nứt, vì ta không chỉ gỡ từng viên gạch, ta đang đổ vào lòng con dòng nước tình yêu, mạnh mẽ đến mức phá tan cả xiềng xích ngàn năm. Ta không cần con phải phá bức tường ấy một mình. Ta ở đây, đứng sát bên con, nhẹ nhàng thì thầm, cứ để ta làm, con chỉ cần đồng ý thôi. Sự đồng ý nhỏ nhất của con có thể tạo nên phép lạ. Chỉ cần một cái gật đầu trong tinh thần, một hơi thở đầy khao khát, một giọt nước mắt lặng thầm, ta sẽ hành động. Ta không cần tiếng la lớn, chỉ cần tấm lòng mềm mại. Không cần nghi thức hoa mỹ, chỉ cần một lời, xin hãy bước vào, và ta sẽ làm rung chuyển cả nội tâm của con. Tình yêu ta không ồn ào, nhưng đầy quyền năng, không chèn ép, nhưng lôi cuốn, không ầm ĩ, nhưng làm mọi bức tường run rẩy mà đổ sụp từng lớp một, nhẹ nhàng nhưng vĩnh viễn. Con có thể đã quen với việc tự cứu mình, tự đẩy qua nỗi đau, tự gượng dậy sau vết thương. Nhưng hôm nay ta nói, để ta làm điều đó thay con. Con đã chiến đấu đủ lâu rồi. Hôm nay hãy buông vũ khí. Hãy để ta là đấng chiến đấu cho con. Hãy để ta là thành lũy, là chốn con ẩn náu bình an tuyệt đối. Mọi nơi con từng bị tổn thương, ta sẽ đổ dầu sức. Mọi nơi con từng bị từ chối, ta sẽ đặt sự chấp nhận. Mọi nơi con từng thấy vô dụng, ta sẽ gọi là quý báu. Ta không hứa con sẽ không còn khóc, nhưng ta hứa mỗi lần con khóc sẽ không vô ích. Vì nước mắt con là hạt giống nảy mầm ân điển, một mùa gặt mới sẽ đến. Ta là Chúa của mùa xuân, nơi hoa nở sau mùa đông kéo dài. Là Chúa của bình minh, nơi ánh sáng luôn thắng bóng tối. Là Chúa của con, mãi mãi không đổi thay. Con yêu dấu của ta. Khi những tiếng nói trong đầu con bảo rằng con không xứng đáng, hãy để tiếng ta nhẹ nhàng phản hồi, con là người ta chọn, là niềm vui của lòng ta. Không có gì trong quá khứ con có thể làm ta đổi ý. Không ai có thể can thiệp vào tình yêu ta dành cho con. Không một tội lỗi nào vượt quá ân điển ta. Nếu con cảm thấy như mình bị bỏ rơi, hãy nhìn lên. Ta chưa bao giờ rời mắt khỏi con. Dù con quay lưng lại, ta vẫn đứng đó, chờ đợi trong tình yêu. Có những nơi con tưởng ta đã im lặng, nhưng thật ra ta đã nói, bằng giọt nước mắt âm thầm của con, bằng từng lần con ngã xuống mà vẫn đứng dậy. Ta không vội vã, ta kiên nhẫn như mùa mưa đổ xuống mảnh đất khô hạn. Không ào ào, nhưng đủ để mềm hóa. Không dữ dội, nhưng đủ để sinh sôi sự sống mới. Ta biết đôi khi con nghi ngờ chính mình, nhưng ta chưa từng nghi ngờ con. Trong tay ta, điều con thấy là thất bại có thể trở thành nền tảng cho chiến thắng mới. Không có đau thương nào là vô nghĩa. Mỗi vết nứt trong linh hồn con là nơi ánh sáng ta có thể dọi vào. Từng dạn vỡ là cơ hội cho ân điển ta tràn đầy. Con có thể từng yêu sai người, tin nhầm nơi, đặt kỳ vọng không đúng chỗ. Nhưng ta nói thật với con, tình yêu ta là nơi duy nhất không bao giờ khiến con tổn thương. Hãy cho ta cơ hội đi vào từng căn phòng con từng khóa chặt. Đừng ngại mở ra những ngăn kéo đầy bụi. Vì ta sẽ không chế giễu, không lên án, chỉ lau sạch nhẹ nhàng. Chính nơi con xấu hổ nhất, ta muốn đem lại vẻ đẹp. Chính nơi con thất vọng nhất, ta muốn phục hồi hy vọng. Chính nơi con bỏ cuộc, ta bắt đầu phép lạ. Bức tường con dựng lên vì sợ bị tổn thương cũng đang giam giữ chính con. Hôm nay ta đến để phá vỡ, không phải bằng cưỡng bức mà bằng tình yêu sâu thẳm. Con không cần phải sợ nữa, vì ta không chỉ là đấng chữa lành. Ta là người bạn không rời, là người cha không từ bỏ, là đấng đồng hành không bao giờ thất hứa. Nếu con cảm thấy mệt, hãy tựa vào ta. Nếu con thấy hoang mang, hãy nhìn vào mắt ta. Nếu con không biết cầu nguyện, chỉ cần thở, ta hiểu cả điều đó. Ta không cần bài cầu nguyện hoa mỹ, ta cần tấm lòng thật thà. Không cần ngôn ngữ đẹp đẽ,
Chỉ cần con muốn gặp ta là đủ để phép lạ bắt đầu. Con có nhớ những lần con định buông bỏ mà điều gì đó giữ con lại không? Đó chính là ta. Đó là sự hiện diện ta âm thầm cứu lấy con mỗi ngày con không hay biết. Không phải lúc nào con cũng nhận ra ta, nhưng ta luôn ở đó, trong từng cái ôm của người lạ, trong ánh nắng buổi sớm, trong một lời khích lệ con tình cờ nhận được. Ta là nguồn sống, không chỉ cho linh hồn con, mà cho cả sự sáng suốt, lòng can đảm, tinh thần phục hồi. Mọi điều con cần, ta đều có sẵn và sẵn sàng trao. Ta không keo kiệt, không giữ lại, không đắn đo khi con đến. Ta là cha rộng lượng, luôn mở tay, luôn mở lòng, luôn mở cửa để con có thể trở về bất cứ lúc nào. Những bức tường đang dần đổ xuống, không phải do sức con, mà bởi vì ân điển ta mạnh mẽ hơn mọi vết thương, tình yêu ta bền hơn mọi tổn thất, hy vọng ta lớn hơn mọi thất vọng. Mỗi bước đi với ta là một viên gạch bị tháo bỏ, mỗi giây phút đầu hàng trong tình yêu ta là một móng xiềng bị gãy, mỗi lần con tin là một tầng tường sụt xuống. Con không phải tự giải cứu chính mình, ta là đấng cứu rỗi. Con không phải tự chữa lành vết thương cũ, ta là đấng chữa lành. Con không cần giả vờ mạnh mẽ, ta là sức mạnh con cần. Nếu lòng con đau, hãy để ta an ủi. Nếu tinh thần con rối bời, hãy để ta yên lặng hóa cơn bão. Nếu con mỏi mệt, hãy để ta ôm lấy con thật lâu. Con không bị cô đơn như con nghĩ. Có đấng đang bước cùng con, nhẹ nhàng, không áp lực, không thúc ép. Chỉ một đấng gọi tên con bằng sự trìu mến không gì so sánh được. Con yêu dấu của ta. Khi con cảm thấy mọi cánh cửa đang đóng lại, hãy nhớ rằng ta đang mở một cánh cửa mới, không phải trước mặt con, mà trước lòng con đang tổn thương. Ta không muốn con chỉ vượt qua nghịch cảnh, ta muốn con được tái sinh từ chính nghịch cảnh đó. Không chỉ sống sót, mà sống đầy trọn, sâu sắc và bình an. Có những điều con không hiểu hôm nay, sau này sẽ rõ. Có những giọt nước mắt tưởng chừng hoang phí, thật ra đang tưới mầm cho mùa gặt con chưa từng nghĩ đến. Con đã từng nghĩ ta quên con, nhưng không, ta đang chuẩn bị đất. Những hạt giống trong con cần tối tăm để vỡ mầm, cần im lặng để bén rễ. Ta không ngần ngại đi vào những vùng ký ức con né tránh, vì ta không sợ đau đớn. Ta chính là đấng đã chịu thương tích vì tình yêu cho con mãi mãi. Con có từng thấy hoa nở trên nền đất cháy? Ta thấy rồi. Và ta cũng thấy những bông hoa mới sẽ mọc từ nơi tim con đã từng vỡ vụn. Con không đơn độc. Mỗi đêm con thao thức, ta ở đó. Mỗi lần con thở dài, ta nghe. Mỗi tiếng nấc con giấu đi, ta thấu hiểu trọn vẹn từng cung bậc. Con nghĩ rằng mình quá yếu đuối, ta gọi đó là mềm mại. Con tưởng mình đã thất bại, ta gọi đó là thời điểm tái tạo. Con cảm thấy mất phương hướng, ta gọi đó là khởi đầu. Không phải con không đủ đức tin, mà là con chưa biết đức tin thật là gì. Đó không phải là không sợ, mà là tiếp tục bước khi đang run rẩy. Ta không cần con mạnh mẽ hơn người khác, ta chỉ cần con dũng cảm mà trung thực với ta. Không che giấu, không giả vờ, không rút lui, chỉ cần một lời thì thầm. Hãy để ta làm lại mọi điều, không phải bằng cách xóa quá khứ, mà bằng cách thánh hóa nó, biến điều con hối tiếc thành điều con biết ơn vì đã trưởng thành. Con có nhớ lần con tha thứ mà người kia không xin lỗi không? Ta đã ở đó, ta đã thêm sức, ta đã viết nên sự tự do giữa nỗi đau ngột ngạt đó. Có những vết thương không lành lại vì con cứ gãi. Hãy để yên, hãy trao cho ta. Hãy ngồi yên dưới bóng cánh ta, nơi sự chữa lành không cần lời biện minh. Ta không lên án những lần con hoài nghi. Ta không giận khi con trách móc. Ta chỉ buồn khi con không đến với ta, như một người cha vẫn luôn mở rộng vòng tay. Con không cần gượng cười. Ta không ưa giả dối. Ta yêu nước mắt thật hơn là nụ cười giả tạo. Ta yêu sự tan vỡ, vì đó là khởi đầu cho sự toàn vẹn. Có thể con không còn tin vào điều gì tốt đẹp, nhưng ta chưa từng mất hy vọng về con. Đừng để kinh nghiệm tạm thời khiến con quên mất bản chất vĩnh hằng. Ta đang phá vỡ những giới hạn con tự đặt cho mình. Ta đang tháo gỡ những lằn ranh con nghĩ là không vượt qua được. Ta đang nới rộng trái tim con để chứa thêm sự sống. Đừng sợ bước tiếp, không phải vì đường dễ đi, mà vì ta đang bước trước con.
Dù gai góc, dù bóng tối, nơi nào có ta, nơi đó có ánh sáng. Mỗi lần con chọn tha thứ là con phá một viên gạch tường. Mỗi lần con cầu nguyện giữa bấp bênh là con xây lại mái che bằng đức tin không thể lay chuyển. Ta không cần con hoàn hảo để bắt đầu. Ta chỉ cần con đồng ý để ta nắm tay. Một bước nhỏ thôi, một cái gật đầu, một lời thì thầm yếu ớt, con cần Ngài. Ta đã nghe lời ấy nhiều lần, nhưng mỗi lần lại khiến trái tim ta rung động. Không vì câu chữ, mà vì sự thật, con đang chọn quay về nhà, nơi ta luôn chờ đợi. Không có nơi nào con đi mà không có dấu chân ta theo sau. Không có điều gì con mất mà ta không có khả năng hoàn trả gấp nhiều lần bằng cách con không ngờ. Hãy cho ta thời gian, như người thợ gốm nắn lại hình dáng bình bị vỡ. Đôi khi cần nung, cần mài, cần đợi, nhưng ta không bao giờ bỏ cuộc. Con không bị vứt đi, con đang được tái định hình. Không ai có quyền định nghĩa giá trị con ngoài ta. Không cảm xúc nhất thời nào có thể thay thế lời ta phán. Khi lòng con rối bời, hãy tìm đến sự tĩnh lặng. Không phải để trốn, mà để lắng nghe. Vì ta thường nói trong thì thầm, trong gió nhẹ, trong sự an nhiên. Ta không cần con hiểu mọi thứ. Ta chỉ cần con tin rằng dù con đang ở đâu, con vẫn đang trên đường trở về với nguồn cội thiêng liêng và thật thà của linh hồn mình. Nếu con đã từng hứa sẽ sống khác rồi lại ngã, ta không thất vọng. Ta biết con vẫn đang học. Ta yêu quá trình ấy. Ta trân quý lòng can đảm tiếp tục. Con không cần giành phần thắng trong mọi cuộc chiến. Đôi khi chiến thắng là khi con chịu buông tay, là khi con chọn lòng nhân từ, là khi con dừng lại để được chữa lành. Hôm nay ta mời con đến gần hơn, không phải vì con có điều gì để chứng minh, mà vì ta nhớ con, và vì ta biết trái tim con cũng đang gọi tên ta. Con yêu dấu, hôm nay ta muốn con biết rằng mọi giới hạn con đang đối diện không phải để ngăn chặn con, mà để đưa con vào một chiều sâu mới của đức tin. Mỗi khi con thấy mình chạm đáy thất vọng, đó không phải là kết thúc, đó là khởi đầu của một sự biến đổi thánh khiết đang lặng lẽ diễn ra bên trong con. Đừng sợ những khoảng lặng, vì trong tĩnh lặng ta đang làm việc. Ta đang xếp lại từng mảnh vỡ cuộc đời con để tạo nên một bức tranh đẹp đẽ và vững bền. Có thể hôm nay con chưa thấy kết quả, nhưng ta xin con đừng đánh giá ta bằng cảm xúc nhất thời. Hãy nhìn bằng đức tin và đợi bằng lòng kiên trì khiêm nhường. Khi con cảm thấy bị bỏ rơi, hãy nhớ, ta không rời bỏ con. Dù tất cả quay lưng, ta vẫn ở đó, vẫn đứng yên, chờ con ngoảnh mặt lại và thở một lời cầu xin. Con không cần đến với ta bằng lời cầu nguyện dài dòng. Chỉ cần một tiếng, lạy Chúa, là đủ để ta nghiêng tai lắng nghe, ôm con vào vòng tay không xét đoán. Ta thấy được những vết thương con che giấu, những điều con chưa từng nói ra với ai. Và ta yêu con không ít hơn, vì tình yêu ta không phụ thuộc vào hoàn cảnh. Mỗi khi con chọn tha thứ, dù trái tim chưa hết đau, là lúc con phá vỡ xiềng xích giam giữ linh hồn con. Tha thứ là hành động mạnh mẽ nhất của tự do. Con tưởng rằng giữ nỗi giận sẽ bảo vệ con khỏi tổn thương thêm. Nhưng thật ra, chính sự thả ra mới giúp con nhẹ nhàng bước đi trong ánh sáng bình an bền vững. Hãy tin rằng không có giọt nước mắt nào của con là lãng phí. Ta đã gom lại từng giọt ấy, từng tiếng thở dài ấy, để dệt thành một áo choàng an ủi thiêng liêng. Đừng xem thường những lời cầu nguyện yếu ớt của con. Ta nghe từng tiếng thì thầm trong đêm, và ta đếm cả những tiếng kêu không thành lời từ một linh hồn tan vỡ. Mỗi khi con nghĩ rằng mình không còn gì để dâng, chính lúc ấy ta thấy con sẵn sàng nhất. Vì ta không cần của lễ, ta cần tấm lòng mềm mại và đầu phục. Con yêu dấu, ta đang phá tan những rào cản con tưởng là vĩnh viễn. Không điều gì là bất khả khi ta bước vào, kể cả những nỗi sợ sâu nhất của lòng con. Ta là đấng biến sa mạc thành vườn hoa, biến đêm tối thành bình minh, biến đau thương thành hy vọng. Và ta đang thực hiện điều đó trong con, từng giây phút. Nếu con đang mỏi mệt, đừng cố gắng một mình nữa. Hãy để ta mang phần nặng nề đó. Con không sinh ra để tự chống chọi, con sinh ra để được yêu thương. Hãy đến gần ta hơn, không cần chuẩn bị, không cần trốn tránh. Ta đón con trong tình trạng hiện tại, không yêu cầu thay đổi ngay, vì ta chính là đấng thay đổi con. Đừng để lời người khác trở thành sự thật của con. Hãy nghe ta, đấng tạo dựng con bằng tình yêu. Con không phải là thất bại, con là tác phẩm ta chưa hoàn thiện xong.
Khi con thấy một cánh cửa đóng lại, đừng vội thất vọng. Ta có thể đang mở một cánh cửa khác, lớn hơn, nhưng cần con can đảm từ bỏ cái cũ để bước tiếp. Ta không vội. Tình yêu ta không hấp tấp. Ta làm mọi điều đúng thời điểm để phước lành đến không mang gánh nặng và sự vui mừng không kéo theo âu lo. Con không cần chứng minh gì với ta. Tình yêu ta không dựa trên thành tích, không điểm số, không thành tựu. Chỉ cần con là chính con, với tất cả thật thà và yếu đuối. Có những vết thương không lành vì con chưa buông. Con giữ chặt sự tổn thương như một chiếc khiên, nhưng thật ra ta muốn thay nó bằng một chiếc áo giáp của sự chữa lành. Hãy tin rằng ta đã nhìn thấy những gì người khác không thấy. Ta biết con cố gắng thế nào. Ta biết con đã vượt qua bao nhiêu để vẫn ở đây, đang lắng nghe lời ta. Con không cô đơn. Ta luôn hiện diện. Không phải thỉnh thoảng, mà mọi lúc. Không phải chỉ khi con tốt lành, mà cả khi con gục ngã trong bóng tối của thất bại. Mỗi lần con ngước nhìn lên là mỗi lần ta đến gần. Mỗi lần con gọi tên ta là mỗi lần thiên đàng lặng im để nghe, vì tiếng con quý giá với ta. Con có thể nghĩ rằng mình không xứng đáng, nhưng ta đã gọi con bằng tên, và danh xưng của con không phải là đáng tội mà là được yêu, được chuộc, được chọn. Có lúc con sẽ thấy mọi điều trở nên mờ mịt, nhưng đừng sợ, ánh sáng không đến từ hoàn cảnh bên ngoài, mà đến từ bên trong, nơi ta thắp sáng linh hồn con. Ta biết con đã từng chờ đợi lâu, nhưng không có phút giây nào trong sự chờ đợi là vô ích. Ta đang chuẩn bị điều tốt nhất, không phải điều nhanh nhất. Ta không bỏ mặc con giữa cơn bão. Ta ở ngay giữa đó, không để tránh bão cho con, mà để dạy con cách đứng vững giữa sóng gió bằng sự bình an vững bền. Con yêu dấu, hãy nhìn lại hành trình con đã đi qua. Không có bước nào là vô nghĩa, không có nước mắt nào là bị lãng quên, vì ta ghi nhớ tất cả. Ta thấy cả những ước mơ con từng từ bỏ vì thất vọng. Hôm nay, ta đang khơi lại niềm hy vọng cũ, vì điều ta đặt trong lòng con vẫn còn sống. Không điều gì con mất mà ta không thể bù đắp. Thậm chí, ta có thể hoàn trả gấp nhiều lần, không chỉ bằng vật chất, mà bằng bình an sâu thẳm. Có những điều ta lấy đi không phải vì trừng phạt, mà vì ta thấy trước điều gì sẽ gây hại cho linh hồn con, và ta muốn gìn giữ con khỏi điều đó. Con không cần hiểu hết. Ta không kêu gọi con hiểu, ta kêu gọi con tin. Đức tin không đòi bằng chứng, đức tin chỉ cần một tấm lòng mềm mại và đầu phục. Khi con chọn tin giữa bóng tối là lúc con bước vào sự vinh hiển. Không cần thấy trước đường đi, chỉ cần biết rằng ta là đấng nắm tay con mọi bước. Có thể con cảm thấy mọi thứ chậm chạp, nhưng ta không đo thành công bằng tốc độ, ta đo bằng chiều sâu đức tin, bằng sự trưởng thành trong lòng con mỗi ngày. Đừng lo lắng vì những gì người khác đang có. Hãy tin rằng phần của con không bị lỡ, không bị đánh tráo, vì ta là đấng công bình và thành tín trọn vẹn. Ta đang xây dựng con, không phải để con nổi bật, nhưng để con vững vàng. Không phải để được ngưỡng mộ, mà để có thể nâng đỡ những người khác bằng sự thật. Con sẽ được dùng làm dụng cụ cho sự chữa lành. Nhưng trước hết, con phải được chữa lành. Và quá trình chữa lành bắt đầu khi con chịu mở lòng ra trước ta. Đừng giấu ta nỗi đau của con. Con càng giấu, vết thương càng sâu. Nhưng khi con thành thật, ánh sáng ta sẽ soi chiếu và làm mềm mại cả phần lòng cứng cỏi nhất. Ta không ghê tởm những phần yếu đuối của con. Ngược lại, ta bước vào nơi tối tăm đó, ngồi xuống, chờ con, và cùng con làm lại, không vội, không thúc ép. Con có thể ngã hàng trăm lần, ta vẫn không thay đổi ánh mắt dành cho con. Tình yêu ta không gãy đổ theo nhịp thất bại, nó đứng vững trên nền của giao ước đời đời. Nếu có lúc con cảm thấy không cầu nguyện nổi, chỉ cần con thì thầm Giêsu là đủ. Danh ấy có quyền năng phá tan bóng tối và khiến thiên sứ hành động. Không cần lời cầu nguyện trọn vẹn, chỉ cần một tiếng thở dài trung thực, một giọt nước mắt chân thành, ta sẽ nhận lấy như lễ vật quý giá dâng trên bàn thờ yêu thương. Ta không chờ con hoàn hảo rồi mới yêu con. Ta yêu con ngay khi con chưa biết yêu ta. Và ta tiếp tục yêu ngay cả khi con nghi ngờ hoặc xa cách. Con không cần sống để vừa lòng người khác. Con được tạo dựng để sống đẹp lòng ta, và lòng ta vui khi thấy con sống thật, yêu thương thật và đầu phục thật. Có những vách ngăn con tưởng là định mệnh, nhưng ta nói không, chúng chỉ là giai đoạn, và ta đang phá vỡ từng viên gạch bằng chính lời hứa không thay đổi của ta.
Đôi khi sự chậm trễ là để thử lòng con. Không phải ta thiếu quyền năng, mà ta muốn thấy con chọn tin ta ngay cả khi không thấy điều gì xảy ra. Con sẽ không bị xấu hổ vì trông cậy nơi ta. Ta không làm người nào tin ta phải hổ thẹn. Con sẽ thấy điều ta hứa được ứng nghiệm từng chi tiết. Ta thấy kẻ thù từng dựng tường ngăn con, nhưng hãy tin, chính những bức tường đó sẽ trở thành bằng chứng cho quyền năng giải cứu của ta khi chúng đổ xuống. Có thể con từng nghĩ mình là gánh nặng, nhưng với ta, con là kho báu. Dù cuộc đời có dán lên con nhãn gì đi nữa, danh ta đặt cho con vẫn là được yêu. Con không chỉ được cứu khỏi địa ngục, con được mời gọi vào đời sống sung mãn. Không phải sống sót, mà sống trọn vẹn, sống mạnh mẽ, sống vui mừng giữa một thế giới vỡ vụn. Ta ban cho con quyền bước đi không còn sợ hãi. Không phải vì con mạnh, mà vì ta ở cùng. Không phải vì con giỏi, mà vì ta chưa từng rời bỏ con. Hãy tin rằng mọi tổn thương con chịu, ta sẽ dùng làm lời chứng. Không nỗi đau nào vô ích, khi trao cho ta, nó sẽ trở thành hạt giống cho mùa gặt mới. Con yêu dấu, con không bị trì hoãn, con đang được chuẩn bị. Khi thời điểm đến, cánh cửa ta mở sẽ rộng hơn, chắc chắn hơn, và không ai có thể đóng lại. Ta đang đặt lại mọi thứ. Có thể con thấy mọi điều đảo lộn, nhưng thật ra ta đang đưa chúng vào đúng vị trí để bắt đầu một chương trình mới cho cuộc đời con. Giờ đây, ta mời con bước thêm một bước nữa, dù chưa thấy rõ đường đi. Vì ta là ánh sáng trước mặt con, và là ngọn lửa thiêng đốt cháy mọi nỗi sợ. Hãy đứng lên trong sự tin cậy. Ta đang phá vỡ từng bức tường chặn đường con, không bằng sức mạnh ồn ào, mà bằng quyền năng nhẹ nhàng đến từ lòng nhân từ vĩnh cửu. Con sẽ không lạc lối khi con còn nghe tiếng ta. Và dù con có lạc, ta vẫn tìm, vì tình yêu thật không ngừng tìm kiếm, không bao giờ buông bỏ. Con yêu dấu, giờ đây là lúc ta đẩy con bước ra. Không còn nấp sau sợ hãi, không còn trốn trong quá khứ, nhưng đứng lên trong vinh quang ta chuẩn bị. Ta đã phá vỡ những bức tường ngăn cách con với phước lành. Giờ là lúc con bước vào phần đất hứa, nơi con sẽ thấy sự thành tín ta mỗi ngày. Mỗi bức tường đổ xuống là một dấu ấn tình yêu ta dành cho con. Không bởi sức người, mà bởi quyền năng đến từ đấng gọi con từ trong tối tăm. Ta biết con đã kiệt sức trong chiến trận, nhưng con không đơn độc, các thiên sứ đang chiến đấu bên con, còn ta thì ủ ấm lòng con bằng lời sống. Ta nghe tiếng lòng con mỗi đêm, khi con cố gắng giữ vững niềm tin giữa bao điều chưa xảy đến. Con nghĩ mình lạc lối, nhưng ta vẫn ở bên con. Đôi mắt con từng rơi lệ vì những mất mát, nhưng ta đang gom nước mắt ấy để biến chúng thành những hạt mưa ơn phước đổ trên cánh đồng đời con. Không một giây phút nào ta quên con. Từng suy nghĩ, từng nỗi đau, từng khát vọng âm thầm trong lòng con, ta thấy rõ hơn cả con thấy chính mình. Đừng để quá khứ trói buộc hiện tại của con. Ta không nhìn con qua lỗi lầm, ta nhìn con qua tình yêu đã đổ ra từ thập tự giá. Chính vì yêu, ta chịu đóng đinh. Chính vì yêu, ta chọn tha thứ. Và cũng chính vì yêu, hôm nay ta nói, con được tự do để bước vào điều mới. Những bức tường ngăn cách con với bình an đang rạn nứt. Ta đang phá đổ mọi pháo đài của sợ hãi, tội lỗi, mặc cảm và thất vọng đè nặng trên tinh thần con. Ta không chỉ phá vỡ, ta tái thiết. Ta không chỉ lấy đi, ta ban lại điều tốt hơn. Không phải ngay lập tức, nhưng luôn đúng thời điểm yêu thương nhất. Con có thể không cảm thấy đủ, nhưng ta gọi con là được chọn. Con có thể nghi ngờ chính mình, nhưng ta chưa bao giờ nghi ngờ ý định ta dành cho con. Khi ta nhìn con, ta thấy tiềm năng, không phải vì con xứng đáng, mà vì ân điển ta đủ cho con trong mọi yếu đuối, vấp ngã và cả những ngày khô hạn. Mọi tiếng nói chỉ trích không đến từ ta. Ta không kết tội, ta chữa lành. Không làm nhục, nhưng nâng dậy. Không chỉ ra vết thương, mà sức dầu lên đó bằng dịu dàng. Con không cần diễn, ta yêu con thật. Không cần che giấu, ta thấy tất cả. Và giữa tất cả, ta vẫn chọn ở lại, vẫn thì thầm với con mỗi buổi sớm. Ta không đợi con mạnh mẽ mới dùng con. Chính trong sự yếu đuối, quyền năng ta được bày tỏ trọn vẹn. Chính trong đêm tối, ánh sáng ta rực rỡ hơn bao giờ. Hãy bước ra khỏi vùng an toàn con tự dựng. Đừng sợ thất bại, ta không kêu gọi con thành công, ta chỉ mời gọi con trung tín, vì ta sẽ làm trọn. Ta đang mở cánh cửa mới, cánh cửa mà không ai có thể đóng. Không phải bởi nỗ lực con,
nhưng bởi lời hứa ta, lời không bao giờ trở về luống công. Con là người mang sự sống, không chỉ sống sót mà sống mạnh mẽ, không chỉ vượt qua mà chiến thắng, không chỉ chịu đựng mà bước đi với đầu ngẩng cao. Hãy nói với chính mình, ta được yêu, được chọn, được dùng. Và hãy bước tiếp, không vì cảm xúc mà vì lời ta, lời không thay đổi qua mọi mùa. Ta biết con đã đợi lâu, nhưng con không bị bỏ quên, con đang được chuẩn bị. Và những gì sắp đến sẽ làm con quên hết tháng ngày khốn khó. Mọi bức tường đang đổ xuống, con không cần chiến đấu một mình nữa. Chỉ cần con đầu phục, ta sẽ đi trước bằng lửa thiêng và trụ mây dẫn con từng bước. Hãy tha thứ cho những người làm con tổn thương. Tha thứ không vì họ xứng đáng, mà vì con cần nhẹ lòng để tiếp tục. Và ta sẽ là đấng phục hồi danh dự cho con. Ta biết có lúc con mất hy vọng, nhưng ta là đấng làm sống lại điều tưởng như đã chết. Ta gọi những điều chưa thấy như thể đã có, vì ta là sự sống. Giờ đây, con hãy hít một hơi thật sâu, thở ra mọi mệt mỏi và nhận lấy làn gió mới từ thiên đàng, luồng gió mang sự chữa lành, ân điển và khởi đầu mới. Con là chiến binh của ánh sáng, không phải theo nghĩa con phải gồng mình, mà theo nghĩa con mang trong lòng sự sống đến từ ta, sự sống không bao giờ dập tắt. Nếu con thấy mình nhỏ bé, điều đó tốt, vì trong sự khiêm nhường, ta sẽ làm việc lớn. Ta chống kẻ kiêu ngạo, nhưng ban ân điển cho người biết mình cần ta. Cảm ơn con vì đã kiên trì, cảm ơn con vì đã không bỏ cuộc. Con không thấy hết, nhưng ta thấy, và phần thưởng dành cho con là không ai có thể lấy được. Đã đến lúc con dẹp qua mọi sợ hãi. Hãy bước đi trong tình yêu. Tình yêu đuổi sạch mọi sợ hãi, và tình yêu ta không bao giờ thay đổi. Con không phải chứng minh điều gì, chỉ cần ở trong ta. Chính sự hiện diện ta là bảo chứng cho bình an, cho sự thành công và cho niềm vui không lay chuyển. Con yêu dấu ơi, nếu những lời này đã chạm vào lòng con, hãy nhẹ nhàng chia sẻ video này đến một người đang cần được chữa lành. Và đừng quên đăng ký kênh Lời Chúa Mỗi Ngày Chữa Lành để mỗi ngày con được nghe tiếng ta gọi tên con giữa bao tiếng ồn của đời sống. Ta luôn ở đây, luôn chờ con quay về, luôn thì thầm, ta yêu con, đời đời, không đổi thay.